10 vụ trả thù tàn nhẫn nhất thế giới. Fan nữ phẫu thuật thẩm mỹ để hạ gục thần tượng chỉ xếp thứ 7. Số 1, 11 tuổi đã làm cảnh sát ngầm, đòi lại công bằng cho mẹ. Trả thù không chỉ là chuyện trong phim, trong đời thực, những kẻ tàn nhẫn còn khủng khiếp hơn nhiều. Từ người hiền lành bị bắt nạt liên tục, một khi bùng nổ, họ biến máy ủi thành xe tăng, san phẳng cả một thị trấn. Đến đám cưới bị phá hủy suốt 10 năm, anh chờ đến khi vụ rể cưới thì gửi món quà đáp trả không ai quên. Thậm chí còn có người chồng bị hại, người phụ nữ nông dân truy đuổi hung thủ xuyên tỉnh suốt 17 năm, đưa cả 5 kẻ giết người ra ánh sáng. Họ không chỉ nói lời đanh thép mà còn dùng trí tuệ và hành động quyết liệt để chứng minh đúng nghĩa quân tử trả thù. 10 năm chưa muộn. Hãy cùng Bubble Blog bước vào 10 vụ trả thù kinh hoàng nhất thế giới. Mỗi vụ còn đã đời hơn vụ trước. Nhớ đăng ký kênh và like video nhé. Vị trí thứ 10, san phẳng cả thị trấn. Bạn có biết khi người hiền lành tức giận, hậu quả ra sao không? Họ không chỉ ghi thù trong lòng mà còn san phẳng cả thị trấn để tất cả kẻ từng bắt nạt họ khiếp sợ. Người đàn ông trước mắt bạn, một giáo viên tên là Marvin. Ông từng làm việc trong quân đội, chủ yếu phụ trách sửa chữa máy bay. Nhiều năm qua, Marvin luôn say mê cơ khí, kỹ năng thao tác của ông đạt đến mức thuần thục tuyệt đối. Sau khi nghỉ hưu, ông chuyển sang Mỹ, đến một thị trấn nhỏ ở Colorado tên là Grand Lake, mua một căn nhà, dự định mở tiệm sửa chữa để kiếm sống. Lẽ ra đây là khởi đầu của cuộc sống mới, ai ngờ một âm mưu khổng lồ ngay lập tức ập đến. Marvin chọn một căn nhà ở ngoại ô, diện tích lên đến 2 mẫu, nhưng giá chỉ 35.000 đô la Mỹ. Căn nhà này quá hời, nhưng không may, trong thời gian đấu giá, Marvin xảy ra xung đột nghiêm trọng với một người trong thị trấn tên Mary. Dù cuối cùng Marvin trúng đấu giá, hai người cũng sinh thù hận. Lúc đó Marvin không ngờ rằng chính chuyện này sẽ mang đến một tai họa lớn cho cuộc sống sau này của ông. Tiệm sửa chữa của Marvin nhanh chóng đi vào hoạt động với tay nghề tinh xảo, thu hút rất nhiều khách hàng, kiếm được bộn tiền. Ngay lúc đó, nhân viên thị trấn bất ngờ đến thông báo rằng tiệm sửa chữa hệ thống thoát nước đã quá cũ kỹ, xuống cấp, không đạt chuẩn vệ sinh, phải cải tạo trong thời hạn quy định. Marvin không suy nghĩ nhiều, ông nhanh chóng mua một chiếc máy xúc và tiến hành cải tạo theo yêu cầu. Lẽ ra mọi chuyện chỉ dừng lại ở đó, ai ngờ rằng Bộ trưởng Y tế Thomas lại đến lần nữa. Ông ta viện lý do Marvin cải tạo chưa đạt yêu cầu, ông phải làm lại. Lần này kế hoạch cải tạo không chỉ tốn công tốn sức, Marvin còn phải chi thêm 100.000 đô la Mỹ. Điều đáng bực hơn là Thomas bắt buộc phải dùng đội thi công chính thức, không được dùng đội của Marvin. Tính ra, Marvin phải thêm 80.000 đô la Mỹ chi phí thuê mướn, tổng cộng gần 200.000 đô la Mỹ, khiến Marvin chịu áp lực rất lớn. Nhưng Marvin chưa biết rằng đây chỉ mới là sự khởi đầu. Ngay sau đó, một nhóm người ồ ạt dựng một nhà máy xi măng gần xưởng của Marvin. Nhà máy này không chỉ chiếm đường ống thoát nước của Marvin mà còn chắn hoàn toàn lối ra vào xưởng sửa chữa. Họ lấy lý do ô nhiễm để phong tỏa đất đai xung quanh, cấm người qua lại. Điều này đồng nghĩa sinh kế của Marvin bị chặn đứng hoàn toàn, không chịu nổi nữa. Marvin cuối cùng nhận ra mức độ nghiêm trọng. Hóa ra, từ việc xây đường ống ban đầu đến nhà máy xi măng sau này, đều là Mary và Thomas cùng đồng bọn bày ra, mục đích là làm Marvin phá sản. Điều khiến Marvin không thể chịu nổi hơn nữa là cô bạn gái xinh đẹp mà ông quen ở đây lại quay sang bên bờ vai của kẻ thù. Tiền bạc, công việc, tình yêu mà Marvin vừa mới có, tất cả đều tan thành mây khói. Ông không cam tâm chịu nhục như vậy, ngọn lửa trả thù trong cơ thể bùng cháy dữ dội. Nhanh chóng, ông vạch ra một kế hoạch chu toàn. Đêm Giáng sinh năm 2002, ông Marvin đã tìm đến giám đốc ngân hàng, từng ép ông trả nợ, nhổ râu và tóc của hắn, lấy tiền trong két sắt của hắn, rồi thu thập bằng chứng tham nhũng của Bộ trưởng Y tế Thomas và Mary, giao nộp cho cảnh sát địa phương. Ông biết rõ ở thị trấn này, quan chức bảo vệ nhau, cảnh sát sẽ không giúp mình. Vì vậy, ông quyết định tự mình đòi công bằng. Suốt nhiều tháng, Marvin không ngủ nghỉ. Ông dùng tất cả công cụ để chế tạo một chiếc máy ủi khổng lồ, trực tiếp tiến vào nhà máy xi măng bẩn thỉu. Ông khí thế ngút trời để san phẳng tất cả những góc tối, khiến mọi người xung quanh hoảng sợ bỏ chạy tán loạn. Những kẻ từng bắt nạt ông chạy trốn xuống cống, sợ hãi tột độ. Sau đó, cơ quan ước tính mọi nơi Marvin đi qua đều gây thiệt hại nặng nề, gây tổn thất cho thị trấn hơn 10 triệu đô la Mỹ. Tin tức về người hiền lành san phẳng thị trấn lan ra khắp thế giới. Bộ mặt xấu xa của nhóm người đó mới bị phơi bày, họ đều nhận hình phạt xứng đáng. Đáng chú ý là dù Marvin lái máy ủi suýt phá hủy cả thị trấn, nhưng trong quá trình đó, ông vẫn giữ được lòng tốt và lương tri cơ bản. Ông không làm hại ai xung quanh để trả thù. Marvin đã dồn hết sức lực để thức tỉnh mọi người về công bằng và chính nghĩa. Ông vừa là nhân vật bi kịch, vừa là một kẻ trả thù dũng cảm. Vị trí thứ 9, ca sĩ viết nhạc trả thù. Bạn có tin không? Bài hát êm tai mà chúng ta nghe thấy không phải để kiếm tiền,
mà thực chất là một bài hát trả thù. Nguyên nhân bắt đầu từ ca sĩ Dave khi đi trên chuyến bay tại hãng United Airlines phát hiện cây đàn guitar trị giá 3.500 đô la Mỹ của mình bị nhân viên sân bay ném xuống đất như một củ khoai tây một cách tàn nhẫn. Ông vội kiểm tra thì phát hiện cây đàn đã bị hỏng, buổi tối ông còn phải biểu diễn. Điều này không chỉ làm xáo trộn kế hoạch của ông mà còn gây thiệt hại cá nhân không lường trước. Ông đành vội mang đi sửa tốn 1.200 đô la Mỹ. Sau đó, ông liên hệ hãng hàng không để yêu cầu giải thích. Thái độ của họ khiến ông cực kỳ bực bội. Dù là tiếp viên hay nhân viên sân bay hôm đó đều thờ ơ với chuyện của ông. Họ thẳng thừng nói họ sẽ không bồi thường gì cả, thậm chí cũng không xin lỗi. Sự việc này làm ông Dave tức giận đến tột cùng. Lúc này, ông không còn quan tâm đến giá trị cây đàn nữa. Ông căm ghét thái độ của United Airlines đến tận xương tủy. Ông tuyệt đối sẽ không để bất kỳ hành khách nào chịu sự bất công như mình. Lúc này, United Airlines vẫn nghĩ họ chỉ từ chối yêu cầu của một người khách bình thường. Nhưng không biết họ đã gặp phải đối thủ cứng cựa. Về nhà Dave cùng bạn bè thức trắng sáng tác nhạc, viết lại trải nghiệm của mình vào lời bài hát. Ngày hôm sau đăng tải lên các trang truyền thông lớn. Ông chỉ trích gay gắt thái độ phục vụ của United Airlines, tích cực phản đối hiện tượng bất công này. Bài hát gây cộng hưởng với nhiều người, nhanh chóng nổi tiếng trên mạng. Lượt nghe vượt hàng chục triệu. Cổ phiếu United Airlines liên tục giảm. Số điện thoại khiếu nại cũng bị gọi quá tải. Nhìn thấy tình hình này, hãng hàng không cuối cùng cũng phải chịu thua. Họ liên lạc với Dave ngỏ ý bồi thường cho ông 12.007 đô la Mỹ, nhưng Dave nói đã quá muộn. Đến tận hôm nay, bài hát này vẫn lan truyền trên các trang truyền thông lớn. Mỗi lượt phát là một lời tố cáo công khai đối với United Airlines. Điều này cũng nhắc nhở các hãng hàng không phải cải thiện dịch vụ của mình. Đừng nghĩ hành khách đều hiền lành dễ bắt nạt. Khi họ muốn trả thù, chẳng ai cản nổi. Vị trí thứ 8, đưa kẻ buôn người vào tù. Người bạn thấy trước mắt chính là Dương Như Hoa, con người mạnh mẽ nhất trên trái đất. Cô là người Trung Quốc đầu tiên bằng nỗ lực của mình đưa kẻ buôn người ra tòa. Chứng kiến tận mắt người phụ nữ bị kết án tử hình, khi thẩm phán chuẩn bị tuyên án, ánh mắt Dương Như Hoa kiên định, đầy uy lực. Cô chăm chú nhìn kẻ buôn người ngày xưa, muốn bà ta nhìn thấy mặt mình và ghi nhớ cho kỹ. Cô còn muốn nói với tất cả kẻ buôn người rằng thiện ác cuối cùng sẽ được báo ứng. Kẻ đưa các người vào tù rất có thể chính là đứa trẻ mà các ngươi từng bắt cóc. Dương Như Hoa sinh ra ở huyện Trúc Kim, thành phố Tế Giang, tỉnh Quý Châu. Cô từng có một gia đình hạnh phúc, được cha mẹ xem như báu vật trong tay, nhưng tất cả bị kẻ buôn người phá hủy. Năm 1995, khi cha mẹ Dương Như Hoa đi làm, kẻ buôn người dụ dỗ Dương Như Hoa ra ngoài vì chúng đã sống gần nhà Dương Như Hoa và rất thân thiết với cha mẹ Dương Như Hoa. Vì vậy, sau khi Dương Như Hoa bị bắt cóc, cha mẹ cô hoàn toàn không ngờ bàn tay tội ác vươn ra đó lại chính là người hàng xóm của họ. Trong suốt quá trình này, Dương Như Hoa bị kẻ buôn người hăm dọa, đe dọa, thậm chí đánh đập. Khi đó, cô mới 5 tuổi, để lại vết thương tâm lý vĩnh viễn. Nhưng dù vậy, cô vẫn ép mình ghi nhớ những hình ảnh đau đớn đó, ghi nhớ dáng vẻ kẻ buôn người. Chính nhờ ý chí này, khi trưởng thành lần gặp lại kẻ buôn người đã đổi tên. Cô nhận ra ngay từ ánh nhìn đầu tiên và phối hợp với cảnh sát bắt giữ kẻ buôn người Dư Hoa Anh. Trong buổi phỏng vấn, Dương Như Hoa rơi nước mắt. Ánh mắt cô đầy căm ghét Dư Hoa Anh, bởi chính người phụ nữ này đã phá hủy gia đình hạnh phúc của cô. Một đứa trẻ 5 tuổi bị buộc chia lìa với cha mẹ. Cha mẹ Dương Như Hoa sau khi cô bị bắt cóc chịu cú sốc nặng nề và từ đó suy sụp hoàn toàn. Khi Dương Như Hoa trưởng thành và tìm lại gia đình, cha mẹ cô đã không còn trên đời, chỉ còn người chị đơn độc ngồi nhà chờ em gái trở về. Cha mẹ Dương Như Hoa lúc sinh thời ngày nào cũng canh tại ga xe lửa, dốc hết sức tìm kiếm cô. Dương Như Hoa khóc trong đau khổ khi biết tin bố mẹ không còn. Cô đã trả thù xong trở thành nữ chính trong lòng biết bao người, nhưng cô cũng đã mất đi cha mẹ mình mãi mãi. Nếu không bị bắt cóc với trí tuệ của cô và tình yêu thương của cha mẹ, cuộc sống của cô sẽ hạnh phúc biết bao. Chỉ mong thế giới không còn kẻ bắt cóc, không còn đứa trẻ lạc lối nào nữa. Dưới bản án tử hình dành cho Dư Hoa Anh là sự phê chuẩn của Tòa án Nhân dân tối cao. Hạng 7. Fan cuồng trả thù. Chỉ vì thần tượng chê xấu cô ấy, liền lao vào giảm cân thẩm mỹ, lột xác thành công và chiếm được trái tim thần tượng. Khi thần tượng đắm chìm vì cô ấy, thì cô quay lưng, thân mật với đồng đội hắn và công khai bí mật của thần tượng, khiến sự nghiệp của đối phương sụp đổ hoàn toàn. Cô là fan cuồng trả thù mạnh mẽ nhất lịch sử và cũng là fan cuồng đáng sợ nhất. Xiaomi. Cô từng mê đắm thần tượng trong công ty quản lý giải trí Chinese là Sigma Ether. Nhưng không ngờ rằng khi cô cuối cùng đủ can đảm gặp thần tượng, chỉ nhận lại sự sỉ nhục từ thần tượng. Sigma Ether từng nói, ông cho rằng Zero là fan cuồng quá điên rồ
Hành vi của cô quá cực đoan, dĩ nhiên điều khiến ông khó chịu hơn là nhan sắc của cô. Lúc đó, Xiaomi không được coi là xinh đẹp. Samuel Eto'o đã quen thấy toàn mỹ nhân nên tất nhiên không hề để mắt tới Xiaomi. Nhưng đó không phải lý do để ông ta bắt nạt fan bằng lời nói. Khi sự việc bị phơi bày, sự nghiệp Samuel Eto'o lao dốc không phanh, cùng với việc Xiaomi tung ra hàng loạt ảnh riêng tư, sự nghiệp diễn xuất của Samuel Eto'o gần như bị phá hủy hoàn toàn. Điều khiến Samuel Eto'o tức giận nhất có lẽ là ông ta tưởng mình đã có tình yêu ngọt ngào, bên cạnh là một người phụ nữ xinh đẹp như hoa. Ai ngờ, người phụ nữ này chính là cô gái xấu mà ông từng coi thường, và cũng chính cô lại chôn vùi con đường nghệ thuật của ông ta. Chỉ có thể nói, làm người nên ăn nói cho cẩn thận, những người từng yêu quý bạn khi trả thù mới là đáng sợ nhất. Hạng 6. Con dâu cứng đầu. Nhìn xem, đây chắc chắn là con dâu cứng rắn nhất lịch sử. Cô ấy chẳng hề do dự, ngược lại còn bảo nhiếp ảnh ra tiến gần hơn, chụp rõ nét hơn. Cô muốn ghi lại trọn bộ mặt thật của gia đình này, thái độ cứng rắn đến mức khó tưởng tượng. Nhưng thực ra, đây chỉ là phần nổi của cuộc chiến với gia đình chồng mà thôi. Thành tích của cô bao gồm nhưng không giới hạn là dùng chất thải tấn công mẹ chồng, dùng cách cực đoan để đuổi hai chị em dâu đi. Cách cực đoan thế nào thì sẽ không đi sâu chi tiết, nhưng cô còn phát điên mỗi ngày trong nhà, làm gia đình chồng hoàn toàn sụp đổ. Nếu là người khác, chắc chắn bạn sẽ nghĩ cô ấy là người điên. Nhưng sau khi câu chuyện của cô lan truyền trên mạng, không chỉ nổi đình nổi đám, mà còn khiến hàng trăm triệu người thở phào hả dạ. Phụ nữ bị bắt nạt trong gia đình thì phải làm sao? Người phụ nữ tên Cao Tân Như đã dạy cho các chị em một bài học. Nguyên nhân là một cặp vợ chồng già đã tìm đến chương trình hòa giải địa phương. Họ tố con dâu vô đạo đức, cả ngày không đánh cha chồng thì mắng mẹ chồng, làm nhà cửa hỗn loạn. Nhắc đến cô con dâu này, mắt mẹ chồng đỏ hoe trông rất thương cảm. Đối diện cáo buộc của bố mẹ chồng, Cao Tân Như không hề phản bác, cô còn hét to trước ống kính, lắc đầu phát điên, đọc thần chú, khiến các phóng viên giật mình. Các phóng viên theo quy trình điều tra sự thật, kết quả khiến ai nấy sửng sốt. Cao Tân Như mạnh mẽ đến vậy không phải vì muốn độc đoán trong nhà, mà vì cô đã chịu đựng bố mẹ chồng và hai chị em dâu quá lâu. Kể từ khi về làm dâu trong gia đình này, bố mẹ chồng của Cao Tân Như hàng ngày soi mói đủ thứ. Hai chị em dâu thì thích hóng chuyện, chẳng quản lớn bé, hàng ngày tìm đủ chuyện phiền hà. Ban đầu Cao Tân Như chỉ muốn sống hạnh phúc với chồng, nhưng mọi thứ bị họ làm rối tung lên, nhà cửa lúc nào cũng ngập trong rắc rối. Nghe nói vợ cũ của chồng cũng bị bắt nạt đến mức phải rời đi. Nhưng Cao Tân Như khác họ, cô hiểu rõ đối với người tốt cần cư xử văn minh, lịch sự, còn với kẻ ngang ngược vô lý phải dùng phương pháp đặc biệt. Kể từ đó, trong mắt người ngoài, Cao Tân Như điên rồ hay hơ, chỉ cần một lời không vừa ý là cô chửi bố mẹ chồng, dùng cách cực đoan để đuổi hai chị em dâu. Dù cán bộ thôn hay phóng viên đến tận nhà, cô đều đuổi hết ra ngoài. Thành tích mạnh mẽ như vậy khiến cô nhanh chóng nổi tiếng trong làng và làm bố mẹ chồng cùng hai chị em dâu sợ tái mặt. Ban đầu Cao Tân Như cư xử nhã nhặn, họ lại càng coi thường, lấn lướt. Sau đó Cao Tân Như phát điên, họ mới chịu im lặng. Đây chính là điều chúng ta thường nói, lương thiện cũng cần có giới hạn. Trong mối quan hệ gia đình, phụ nữ không nhất thiết phải nhịn nhục, đúng lúc cũng nên bảo vệ quyền lợi của mình. Sự trả thù của Cao Tân Như có thể hơi vượt ngoài tưởng tượng, nhưng trong bối cảnh cuộc sống hỗn loạn như vậy, đây cũng không hẳn là một cách giải quyết tệ. Hạng 5. Quý ông trả thù, 10 năm cũng chưa muộn. Đây là cảnh quay thực tế tại một lễ cưới. Chú rể và cô dâu cười tươi, chuẩn bị vào phòng tân hôn. Bên cạnh, một người bạn thật bất ngờ bôi thẳng xi đánh giày vào mặt chú rể. Chú rể thấy vậy không hề trách bạn, ngược lại còn mỉm cười với anh ta. Ai ngờ người bạn này vẫn chưa dừng, anh ta tiếp tục thoa bột lên mặt chú rể và càng thoa càng mạnh tay. Chú rể vốn sáng sủa, bảnh bao chỉ trong chốc lát trở nên bẩn thỉu. Khi mọi người tưởng đây lại là trò đùa xấu xa, định xông vào công kích, chàng trai lên tiếng kể câu chuyện. 现在这些兄弟都说结婚不能闹他，那我结婚的时候他们为什么闹我？回答我，为什么？我就应该被闹吗？回答我。Look in my eyes, tell me why, why baby why？ 为什么你们拿着芥末油抹我眼睛的时候就可以啊？为什么你用鞋油把我脸全抹的爹妈不认识都可以，现在你们说不可以？还有那些起哄的人，当年他抹我的时候，你们在旁边干什么啊？你们在那，哎呀，好开心啊，好开心，好开心啊！现在跟我说，不能抹他，明天一定要大干起来。 Hóa ra 9 năm trước, khi anh ấy cưới, chú rể hiện tại cũng là phù rể của anh ấy lúc đó. Khi đó anh ấy từng nói với bạn bè đừng làm quá. Nhưng phù rể không để tâm, chính anh ta đã phá hỏng đám cưới của anh ngày đó. Giờ 9 năm đã trôi qua, anh ấy cuối cùng cũng chờ được ngày phù rể kết hôn. Lần này,
anh ấy trả lại tất cả những gì Phù Dề đã làm với mình. Nhìn thái độ của Phù Dề, chắc hẳn tất cả mọi người có mặt đều thấy hả dạ, quân tử báo thù 10 năm cũng chưa muộn. Hạng tư, báo thù của bạn gái cũ. 我谈恋爱就是为了结婚的，你玩我，你是要付出代价的。 Người phụ nữ trước mặt, nói lời hùng hồn, được xem là bạn gái cũ mạnh mẽ nhất lịch sử. Ở tuổi 25, Hoàng Ngạn Như và người đàn ông trước mắt rơi vào lưới tình, tưởng rằng hai người sẽ có một cuộc sống hạnh phúc. Nhưng không ngờ 7 năm sau, cô ấy phát hiện đối phương đã có gia đình. Lúc đó tim cô vỡ vụn. Cô tức và muốn nói lý với đối phương, ai ngờ đối phương chẳng quan tâm cảm xúc của cô, không chỉ đuổi cô ra khỏi nhà, mà còn dùng bạo lực với cô. Gia đình người đàn ông rất vô lý, không chỉ phớt lờ yêu cầu của cô, mà còn dùng lời lẽ đe dọa đủ kiểu. Họ có tiếng tăm trong vùng, ra lệnh cô ngừng hành động chống lại người đàn ông, còn đe dọa biến việc lớn thành nhỏ nhỏ, thì hóa không. Trong mắt người ngoài, một cô gái yếu như cô ấy chắc chắn không chống nổi các cuộc tấn công của nhà nam bên kia. Nhưng không ngờ, cô gái này lại rất bướng bỉnh. Hoàng Ngạn Như vốn là nhân viên ngân hàng. Kể từ khi bị người đàn ông tồi bạo hành, cô nghỉ việc, canh gần nhà người đàn ông đó, tìm cơ hội báo thù. Sau vài năm mai phục, cô tình cờ phát hiện bằng chứng tham ô của gia đình người đàn ông. Cứ thế cô ban ngày quay lại chứng cứ, buổi tối tổng hợp tài liệu, liên tục đối đầu với gia đình người đàn ông. Sau đó cô còn đến Nam Kinh, thuê nhà gần cơ quan tố giác, toàn tâm thu thập chứng cứ, hợp tác với cảnh sát điều tra gia đình người đàn ông. Trong thời gian này, cô chỉ ngủ vài tiếng mỗi ngày và bị trầm cảm nặng. Nhưng nghĩ đến việc gia đình người đàn ông chưa trả giá, cô lại ép bản thân phải cố gắng. Nhìn con gái kiên trì như vậy, cha mẹ vốn phản đối việc cô báo thù cũng bắt đầu hiểu và ủng hộ cô. Cuối cùng vào tháng 5 năm 2018, cha của đối phương bị tuyên án. Đến năm 2019, bạn trai cũ cũng bị kết tội vì kinh doanh trái phép. Kể từ đó, Hoàng Ngạn Như cuối cùng đã hoàn tất việc báo thù, nhưng đây vẫn chưa phải là điểm kết của sự việc. Ngay sau khi bạn trai cũ vào tù, hắn đã khai ra những việc Hoàng Ngạn Như từng làm trái pháp luật để dằn mặt hắn. Mặc dù việc Hoàng Ngạn Như báo thù bạn trai cũ thật sự kịch tính, nhưng sai thì vẫn là sai. Cuối cùng cô phải trả giá cho hành động của mình. Hạng 3, lời nói dối của cụ già. Đây có lẽ là cảnh khiến người ta cảm thấy thỏa mãn. Một cụ già trước mặt cảnh sát kêu cứu, nói rằng xe đen phía trước lùi làm hỏng xe của mình. Cụ khăng khăng, lời lẽ chắc chắn, như thể chịu nỗi bất công oan nghiệt, như thể giây sau sẽ đòi bồi thường từ xe đen. Nhìn cụ già tội nghiệp như vậy, người đứng xem cũng xót xa. Những người không biết sự thật chỉ trích chủ xe đen, không biết lùi xe. Trước những lời chỉ trích xung quanh, chủ xe đen không phản bác, mà quyết đoán đưa ra đoạn ghi hình từ xe và camera phía sau. "我的车没动，我的车是没动的，我的车是静止的，阿姨装上来了，她故意的。"跟我在那儿撒泼叫。Lúc này sự việc hoàn toàn đảo ngược. Camera hành trình rõ ràng cho thấy là xe của cụ già lao về phía xe đen, chứ không phải xe đen lùi va vào xe cụ. Trước mặt camera giám sát, lời nói của cụ già trở nên vô lực. Cụ lúc này mới hoảng hốt. Lúc nãy còn đầy uy thế, bây giờ trở nên hết sức hoảng loạn, khóc lóc sướt mướt. Chỉ trong 2 phút, thái độ đã hoàn toàn đảo ngược. Người xem cảm thấy vô cùng sướng. Hạng nhì, nông dân tự cứu, chồng gặp nạn. Người nông dân tự học điều tra hình sự, xây dựng mạng lưới thông tin, truy tìm suốt 17 năm, cuối cùng bắt được thủ phạm. Người phụ nữ thần kỳ trước mắt chúng ta, tên là Lý Quế Anh, sinh ra ở tỉnh Hà Nam, Trung Quốc. Cô và chồng Kỳ Nguyên Đức vốn là bạn thuở nhỏ. Sau khi kết hôn, họ sinh được 5 người con. Bà là một nông dân bình thường, chồng bà là giáo viên dân lập và làm thêm một số nghề kinh doanh nhỏ. Cả gia đình sống rất hạnh phúc. Chỉ cần cuộc sống yên ổn, cuộc sống chắc chắn sẽ ngày càng thịnh vượng. Nhưng tai họa vẫn xảy ra. Ngày 30 tháng 1 năm 1998, Lý Quế Anh trên đường về nhà bị 5 người dân trong làng tấn công. Chồng vội vàng đến giúp, nhưng bị sát hại. Lý Quế Anh cũng bị thương nặng. Khi tỉnh dậy, chồng cô đã qua đời. Lý Quế Anh vô cùng đau buồn. Nhìn 5 đứa con trước mắt, cô quyết tâm không chỉ nuôi dưỡng các con trưởng thành, mà còn truy tìm thủ phạm để đưa ra pháp luật. Vì sự việc xảy ra quá đột ngột, thủ phạm đã tẩu thoát từ lâu, cộng với việc thiết bị giám sát lúc đó còn hạn chế, bắt thủ phạm chẳng khác nào mò kim đáy biển. Do đó, vụ án bị đình trệ suốt 10 mấy năm. Nhưng trong thời gian này, Lý Quế Anh chưa từng ngồi yên. Cô vừa nuôi con khôn lớn, vừa truy tìm manh mối về thủ phạm. Ban ngày, cô đi thu thập chứng cứ. Ban đêm tự học kiến thức điều tra hình sự. Cô biết không trông cậy ai được, chỉ có thể dựa vào chính mình để phá án.
Thật khó tưởng tượng một người phụ nữ ít học tự mình tìm ra 5 thủ phạm trên khắp cả nước, khó khăn đến mức nào. Và con đường này, Lý Quế Anh đi suốt 17 năm. Trong 17 năm đó, cô đi khắp Bắc Kinh, đi qua Sơn Tây, Tân Cương, Hà Nam và các nơi khác, chỉ dựa vào những manh mối rời rạc từ dân làng, đi bộ hoặc sử dụng phương tiện công cộng để lần theo thủ phạm. Cô từng rơi vào cảnh ăn mày vì ví bị mất, phải sống nhờ nhặt rác kiếm sống. Cũng từng lạc đường ở nơi xa vì không biết tiếng, đói bụng phải ăn bánh mì khô. Mỗi lần truy tìm thủ phạm liên tỉnh, chuyến đi đều kéo dài hơn 1 tháng. Cô hoàn toàn dựa vào ý chí để trụ vững. Trong quá trình truy tìm, Lý Quế Anh thể hiện ý chí và trí tuệ phi thường. Cô phân tích các cuộc gọi xa lạ, qua đó xác định mối liên hệ giữa tội phạm và người thân, cuối cùng khoanh vùng được chứng cứ quan trọng. Năm 2011, cô dựa vào lịch sử liên lạc sau khi thủ phạm ra tù để phát hiện dấu vết ở Tân Cương. Năm 2015, cô còn dựa vào lỗ hổng khi một thủ phạm khác hủy hộ khẩu và về làng làm thẻ căn cước để xác định danh tính giả của họ. Cô không bao giờ bỏ qua bất cứ manh mối nào. Cuối cùng, vào ngày 31 tháng 12 năm 2015, cô phối hợp với cảnh sát bắt được thủ phạm cuối cùng. Cô đã tự mình hoàn thành việc trả thù. Một người phụ nữ như vậy thật đáng kính nể. Hạng nhất, con đường trả thù của cậu bé. Một cậu bé 11 tuổi ở Mỹ đã là một việc lớn. Khi biết mẹ mình bị hại, cậu vẫn bình tĩnh. Cậu trở thành một điệp viên ngầm cho cảnh sát. Sau nhiều ngày mai phục, cuối cùng cậu đã bắt được thủ phạm. Tuy nhiên, khi thủ phạm lộ diện, cậu hoàn toàn sững sờ. Bởi người đó không ai khác là người thân nhất của cậu. Chuyện này rốt cuộc là sao? Cậu bé này tên là Alger. Cậu sống ở khu giàu có tại Ohio, Mỹ. Cha là bác sĩ ngoại khoa, mẹ từng là người mẫu. Cả gia đình sống rất hạnh phúc. Tuy nhiên, theo thời gian, người cha vốn đứng đắn bắt đầu thay đổi. Ông lần lượt qua lại với hơn 20 phụ nữ và còn công khai đưa họ về nhà. Hành động này khiến mẹ của Alger vô cùng tức giận, bà muốn ly hôn với chồng. Nhưng Alger còn quá nhỏ lúc đó, nên bà đành nhẫn nhịn cho đến tháng 11 năm 1989, cha của Alger lại đưa tình nhân về nhà. Mẹ không thể chịu đựng nữa, bà đưa ra quyết định ly hôn. Thấy vợ kiên quyết như vậy, cha của Alger hối hận vô cùng. Ông xin vợ đừng ly hôn và hứa sẽ dọn cả gia đình đến Erie, cắt đứt quan hệ với những người phụ nữ ở đây. Tại Erie, ông đã mua một căn nhà, dự định mở lại một phòng khám mới. Mẹ của Alger lại mềm lòng. Cả gia đình vì thế mà hòa giải. Không ngờ ngày hôm sau, cảnh sát bất ngờ đến nhà. Hóa ra là cha cậu đã báo án. Mẹ của Alger đã biến mất. Cảnh sát đến điều tra lúc đó, nhưng không tìm thấy bằng chứng thực tế nào. Nhưng Alger biết rõ rằng tối hôm đó cậu đã nghe thấy một tiếng hét thảm thương. Cậu khẳng định chuyện này liên quan trực tiếp đến cha mình. Vì vậy cậu vừa giả vờ không biết gì, hạ thấp cảnh giác của cha, vừa lặng lẽ phối hợp cảnh sát điều tra. Mỗi ngày, cậu đều ghi chép mọi hành động của cha lên giấy. Ngay cả việc cha đi vệ sinh mấy lần, cậu cũng ghi chép đầy đủ. Sau đó cậu phát hiện, cha hầu như ngày nào cũng chạy sang ngôi nhà mới. Mỗi lần trở về đều lưng đau mỏi người. Điều này khiến cậu cảnh giác, dù ngôi nhà mới đang sửa chữa, cha cũng không cần tự tay làm gì. Vậy hành vi bất thường này ẩn chứa bí mật gì? Liệu ông đang phá hủy bằng chứng? Alger lập tức thông báo những thông tin này cho cảnh sát David. David lập tức tiến hành tìm kiếm. Không ngờ động thái này cũng làm cha cậu chú ý. Cha quyết định trong đêm sẽ bịt miệng cậu. Ngày hôm đó, cha bất thường nói với Alger, ngày mai sẽ đưa cậu đi nghỉ dưỡng. Alger bề ngoài tỏ ra vui mừng, nhưng trong lòng đã ngửi thấy nguy cơ, bởi người cha vốn lãnh đạm lâu nay chưa bao giờ quan tâm cậu như vậy. Cậu lặng lẽ gọi điện cho cảnh sát và rất nhanh đã được cảnh sát cứu thoát. Cuối cùng cảnh sát đã tìm thấy mẹ trong căn phòng của cha cậu và đưa ông ra tòa. Tại phiên tòa, Alger xuất hiện với tư cách nhân chứng. Người cha tưởng rằng cậu sẽ không tố cáo mình. Ai ngờ Alger lại rất tỉnh táo, phân tích mọi việc một cách logic, liên kết tất cả các manh mối lại với nhau, khiến cha cậu hoàn toàn bị kết án. Người cha cuối cùng cũng không ngờ con trai mình lại trở thành nhân tố then chốt dẫn đến án phạt. Nhưng tất cả đều là kết quả từ việc cha tự làm hại mình, làm tổn thương vợ, phá hủy gia đình. Tất cả đều đáng nhận hậu quả. Chỉ có thể nói Alger thật thông minh. 10 vụ trả thù khốc liệt nhất thế giới này, cái nào khiến bạn ấn tượng nhất? Hãy để lại bình luận cho tôi biết. Nhớ nhấn đăng ký, thích và chia sẻ. Hẹn gặp lại vào video sau.